Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày mà cơn ác mộng đến, tôi đang nằm trên giường xem phim. Lúc này, ban quản lý gửi một tin nhắn kỳ lạ. Tòa nhà đã bị phong tỏa. Những cư dân ra ngoài trái phép sẽ bị xóa sổ. Mỗi tòa nhà sẽ chọn ngẫu nhiên một quản lý, chịu trách nhiệm phân phối vật tư và công tác tiêu độc định kỳ. Cư dân bình thường sẽ không làm những việc bất thường. Nếu gặp chuyện gì bất thường, có thể liên hệ với quản lý để thực hiện công tác tiêu độc. Và tôi chính là quản lý xui xẻo đó. Tôi là một người yêu thích thiên văn, thường xuyên thức khuya để quan sát bầu trời. Hôm qua là hiện tượng nguyệt thực máu hiếm gặp trong 100 năm. Cả ngày hôm qua tôi đã chuẩn bị chụp ảnh hiện tượng này. Tôi đã chuẩn bị từ sớm, còn vất vả suốt một đêm. Dự định sẽ ngủ bù vào ban ngày. Nhưng sáng sớm điện thoại đã réo âm ĩ, thậm chí làm tôi giật mình tỉnh giấc. Nhìn thấy là những tin nhắn không ngừng trong nhóm chủ sở hữu. Ai đã lấy các câu câu của tôi? Đây là 3 chai câu câu tôi phải dành cả thời gian dài mới gom được. Đúng là đáng ghét. Lại còn gia đình ma ở dưới nhà bắn pháo. Không biết giờ này mà còn bắn sao? Ban quản lý chẳng quản lý gì à? 404A còng ban quản lý, các bạn không quản lý gì sao? Kiểm tra camera đi. Tôi muốn xem ai đã lấy trộm. 204A còng ban quản lý, đúng là thế. Cứ nhận tiền phí quản lý hàng năm, mà không đảm bảo được những vật tư cơ bản cho chúng tôi. Sau khi gỡ phong tỏa, tôi nhất định sẽ phàn nàn các bạn. Hầu hết mọi người trong nhóm đều phàn nàn về ban quản lý. Nhưng ban quản lý lại cứ như một cái máy. Nhưng hôm nay tình hình có vẻ hơi khác. Sau khi bị A còng, ban quản lý khu vực lại gửi một đống tin nhắn trả lời. Do chỉ thị cấp trên cần tăng cường quản lý kiểm soát. Dưới đây là nội quy mới cho chủ sở hữu. Mong mỗi chủ sở hữu tự giác tuân thủ. 1. Tòa nhà đã bị phong tỏa. Cư dân ra ngoài trái phép sẽ bị xóa sổ. 2. Mỗi tòa nhà sẽ chọn ngẫu nhiên một quản lý, chịu trách nhiệm phân phối vật tư và công tác tiêu độc định kỳ. 3. Ban quản lý sẽ đảm bảo cung cấp rau và thịt cho cư dân mỗi ngày. Nhưng cư dân phải tự xuống lấy. Cư dân bình thường có thể đi thang máy. Thang máy là an toàn. Thang máy là an toàn. Cầu thang không phải là an toàn. Cư dân không bình thường có thể đi cầu thang. Cầu thang là an toàn. Thang máy không phải là an toàn. Cư dân trưởng tòa có thể đi cầu thang bất cứ lúc nào, hoặc đi thang máy, đều là an toàn. 4. Cư dân bình thường sẽ không làm những việc bất thường. Chỉ có cư dân không bình thường mới làm những việc bất thường. 5. Cư dân không bình thường sẽ có triệu chứng ho, mong muốn uống nước điên cuồng. Chỉ cần ăn thịt là sẽ trở lại bình thường. Cư dân bình thường tốt nhất không nên ăn thịt. 6. Cư dân không bình thường ở nhà dễ làm ảnh hưởng tới gia đình. Nhớ rằng tất cả T6 đều là hình vuông. Thú cưng hoặc đồ chơi trong nhà sẽ không nói chuyện. Con người phải đi cửa mà không phải trèo cửa sổ. Con người cần ăn thực phẩm tươi mỗi ngày. Ăn rau củ, thịt hư có thể chết bất kỳ lúc nào. 7. Gặp phải tình huống đặc biệt, quản lý sẽ tiến hành tiêu độc. Ngay sau đó, một tin nhắn từ quản lý bất động sản truyền đến. Danh sách quản lý được phân công ngẫu nhiên là cư dân tầng 104, tòa nhà số 1, khu dân cư Tân Phát, cư dân tầng 204, tòa nhà số 2. Các tầng tiếp theo theo thứ tự. Chứng minh nhân dân của quản lý đã được gửi đến cửa nhà. Quản lý phải đeo thẻ. Khi thấy tin nhắn này, phản ứng đầu tiên của tôi là tài khoản của ban quản lý đã bị hack. Nếu không bị hack, làm sao lại có thể gửi những tin nhắn ngớ ngẩn như vậy? Mà tôi lại là cư dân của tầng 504, tòa nhà số 5. Tôi có rất nhiều nghi ngờ về việc này. Ngay khi tôi định gửi tin nhắn, tôi phát hiện không thể gửi được. Trang nhóm chủ sở hữu đã dừng lại tại đó. Lúc đó, chuông cửa đột nhiên reo lên. Bây giờ là thời gian cách ly tại nhà. Nếu không phải tình huống đặc biệt, thì sẽ không có ai đến. Vì tôi sống một mình, cửa nhà tôi có lắp chuông cửa có camera. Tôi không mở cửa ngay lập tức, mà tôi mở màn hình giám sát của chuông cửa liên kết với điện thoại. Kết quả là tôi nhìn thấy một cảnh không thể tin nổi. Một giây trước, ngoài cửa hoàn toàn vắng vẻ. Một giây sau, một kiện hàng đột nhiên xuất hiện. Rõ ràng ngoài cửa không có ai, nhưng chuông cửa lại vang lên. Liệu có phải camera của tôi bị xâm nhập rồi không? Ngoài chuyện này ra,
Có lý do nào khác giải thích tình huống tôi đang gặp phải không? Nếu không có ai ngoài cửa, làm sao lại có thể đột ngột xuất hiện thứ gì đó, và chung cửa vẫn còn đang kêu. Lòng tôi bỗng nhiên cảm thấy sợ hãi. Tôi vô thức gọi điện cho người bạn thân Sang Sang. Cam Tử ơi, lại đến rồi à? Cuối tuần vừa mới nghỉ mà cậu lại đến dọa mình à? Lần này là thật đấy. Cam Tê Gia thật sự có vấn đề rồi. Sang Sang là bạn thân duy nhất của tôi. Chúng tôi thường xuyên trêu chọc nhau. Nên ban đầu cậu ấy không tin cũng là điều bình thường. Cuối cùng, sau khi tôi thuyết phục cậu ấy hết lần này đến lần khác, cậu ấy mới tin tôi. Cam Tử ơi, cậu thật sự gặp phải chuyện kỳ lạ rồi. Lúc này, lại có tiếng gõ cửa. Sau khi mở cửa, nhưng không có động tĩnh gì. Ngoài việc có thêm một kiện hàng dưới đất. Hộp kiện là màu đen toàn bộ. Rất sạch sẽ và không có bất kỳ thông tin địa chỉ nào. Chỉ có 4 chữ gửi quản lý. Chữ này khiến tôi nhớ lại tin nhắn tôi vừa thấy trong nhóm chủ sở hữu. Hộp kiện lớn khoảng bằng 2 lòng bàn tay. Bên trong chỉ có một chiếc vòng tay màu đen và một mảnh giấy. Mảnh giấy viết như sau. Chiếc vòng tay này chính là chứng minh thư của quản lý. Đeo vào, cư dân không bình thường không thể gây hại cho bạn khi là quản lý. Bạn phải hoàn thành công việc phân phối vật tư và khử trùng. Nếu không sẽ bị xóa bỏ. Khi mắt bạn trở thành màu đỏ hoàn toàn, bạn có thể sử dụng vòng tay này để mở cổng khu dân cư và rời đi. Và chiếc vòng tay này dường như có một sức mạnh kỳ diệu. Lúc này tôi như bị thôi miên, đeo vào tay. Ngay khi đeo vào, đầu tôi lập tức đau nhói dữ dội. Sau đó, trong điện thoại của tôi đã nhận được một tin nhắn riêng từ ban quản lý. Chữ trong tin nhắn trước đây là màu đen, giờ lại chuyển sang một màu đỏ tươi. Nhiệm vụ của quản lý là mỗi tuần vào 8 giờ sáng. Tại sảnh tầng 1 phát thức ăn. Mỗi nhà chỉ được nhận một túi. Thức ăn và bảng điểm danh sẽ được đặt tại quầy lễ tân tầng 1. Sau khi lấy thuốc phải đăng ký, nếu quá 12 giờ đêm. Những thức ăn chưa được nhận phải vứt vào thùng rác màu đỏ ở cổng chính tòa nhà. Công nhân vệ sinh sẽ xử lý những thứ này. Nhắc nhở cư dân không tham lam. Người tham lam sẽ không có kết quả tốt. Khi tôi cố gắng tháo chiếc vòng tay, lại phát hiện ra rằng nó không thể tháo ra được. Không còn cách nào khác, tôi đành từ bỏ ý định tháo vòng tay và lấy điện thoại ra, nghiên cứu về tin nhắn kỳ lạ đó. Nhiệm vụ này có vẻ cũng không tệ. Dù sao trong tình huống này, việc có thức ăn phát ra, nghĩ thế nào cũng là một điều tốt. Hơn nữa tôi chỉ cần phát đồ ở dưới tầng. Sao có thể có chuyện gì xảy ra chứ? Nghĩ đến đây, lòng tôi cũng yên tĩnh hơn một chút. Nhanh chóng tôi đặt báo thức, dọn dẹp chuẩn bị đi làm nhiệm vụ vào ngày mai. Ngày hôm sau, sáng sớm tôi đã đến sảnh tầng 1. Nhìn thấy sảnh vắng lặng không một bóng người, tôi thậm chí bắt đầu nghi ngờ hành động của mình. Ngay sau đó, trước mắt tôi bỗng nhiên xuất hiện những vật phẩm đã được phân phát sẵn. Tôi rất chắc chắn, mới chỉ chớp mắt một cái, chỉ trong một khoảnh khắc, tôi cảm thấy tinh thần sảng khoái hơn. Nhìn thấy những vật phẩm này, cộng thêm những chuyện đã xảy ra hôm qua, tôi sợ rằng mình thật sự đã gặp phải sự kiện siêu nhiên. Nghĩ đến đây, tôi chỉ có thể cắn răng tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ. Khi tôi kiểm tra vật phẩm, tôi phát hiện mọi thứ bên trong lại hoàn toàn giống nhau. Tất cả các kích thước của vật thể, hình dáng và trọng lượng đều giống hệt nhau. Cứ như thể là sao chép và dán vậy. Mặc dù tôi không có nhiều kiến thức về cuộc sống, nhưng tôi cũng biết, trên thế giới này không có hai bông tuyết giống hệt nhau. Mặc dù rất kỳ lạ, nhưng tôi biết không còn nhiều thời gian nữa. Sau đó tôi gửi tin nhắn vào nhóm. Đã phát thức ăn ở sảnh tầng 1 rồi. Mỗi nhà xuống lấy một túi. Phát hết là hết. Muộn nhất là phát đến 12 giờ. Lúc này tôi chú ý thấy chế độ im lặng trong nhóm đã hết hiệu lực. Để người khác tin tưởng, tôi còn chụp ảnh rau ở dưới đất và gửi lên nhóm. Chuyện này thật là lạ, quản lý khu chúng ta đang tổ chức trò chơi. Thật không ngờ lại gửi đồ ăn miễn phí cho chúng ta. Đây chắc phải tốn một khoản tiền nhỉ. Tốt quá nhỉ. Tôi vội vã xuống lầu để lấy. Tôi hối thúc mọi người. Nhanh lên, phát hết là hết đấy. Gọi mọi người vào. Tôi đã nhắc nhở một câu, vì tôi cũng muốn nhanh chóng xong việc để về. Đột nhiên cửa thang máy mở ra, có vài người đi ra từ trong đó. Họ đi thẳng về phía tôi. Thấy có người đến, tôi cũng vội vàng bắt đầu phát đồ ăn và đăng ký. Ôi chao, chị Cam Tử Tử. Hóa ra chị là quản lý của tòa nhà chúng ta à? Thật tuyệt,
Từ giờ có chuyện gì có thể tìm chị rồi. Mà những thứ này đều đã được phân phát sẵn. Chị làm việc thật chu đáo. Người nói là dì Dương. Dì ấy sống ở tầng 5. Là hàng xóm của tôi. Nhưng mà dì Dương, nếu không phải vì sức khỏe không tốt, thì tốt nhất là đừng ăn thịt. Không biết thịt này còn được phát lúc nào. Ăn ít thôi, ăn từ từ cho tốt. Tôi thực sự cảm thấy chuyện này có chút kỳ lạ. Vì vậy tôi cố tình nhắc lại một lần nữa. Dì Dương cũng gật đầu với tôi. Được rồi, dù sao tôi cũng chỉ ăn chay. Tất cả mọi thứ diễn ra rất thuận lợi. Đúng lúc này thang máy lại reo. Một người phụ nữ trung niên đi ra. Với vẻ mặt không hài lòng, cô ấy đi thẳng về phía tôi. Chị là quản lý à? Các bạn phân phát như thế nào vậy? Không phải mỗi nhà một túi sao? Sao lại phải phát theo số người trong nhà chứ? Tôi là người nhà số 604, nhà tôi có 4 người mà. Một túi sao đủ cho chúng tôi ăn được? Tôi phải lấy thêm một túi nữa mới được. Nhìn thấy cô ấy đưa tay định lấy thêm, tôi vội vàng ngăn lại. Những thứ này đều đã được phân phát sẵn. Nếu chị lấy thì người khác sẽ thiếu mất. Nhưng nghe xong lời tôi, người phụ nữ đối diện càng tức giận hơn. Vậy thì chúng tôi thiếu rồi. Mỗi ngày ăn không đủ sao được. Các bạn cũng phải hiểu chứ. Và chị là quản lý mà. Chị không phải cũng có một phần sao? Chị là quản lý mà. Nếu chị không thể cho tôi 2 túi, chị cũng phải làm tròn chút phận sự chứ. Đối mặt với người phụ nữ khó tính này, tôi thực sự không biết làm sao. Nhưng tôi nhớ lại những tin nhắn trên điện thoại. Vì vậy tôi từ chối yêu cầu của cô ấy. Thật sự không thể được. Những thứ này đã phân phát xong rồi. Tôi không thể lấy ra cho chị được. Tôi nghĩ khi nói thế, cô ấy sẽ bỏ qua mà. Nhưng không ngờ cô ấy vẫn không hiểu. Cái này thật không hợp lý. Tôi sẽ khiếu nại quản lý. Vừa nói vừa lợi dụng cơ hội lấy 2 túi đồ và bỏ đi. Vào thang máy, tôi muốn đuổi theo, nhưng cửa thang máy đã đóng rồi. Không có cách nào, tôi chỉ có thể chạy ra cửa. Tôi phải gõ cửa thế nào đây? Căn hộ 604 này không chịu mở cửa. Vì thiếu một phần, chỉ có thể lấy phần của mình ra thôi. Rất nhanh chóng, mọi thứ trong bảng phân phát đã hết. Nhưng nghĩ lại những chuyện vừa xảy ra, liệu mọi chuyện có ổn không? Đêm khuya, khi tôi còn đang ngủ say, đột nhiên tôi bị tiếng động lạ làm thức giấc. Khi tôi từ từ mở mắt ra, một giọt chất lỏng không rõ rơi xuống mặt tôi. Tôi nghĩ là nước từ trên lầu rò rỉ. Khi tôi giơ tay kiểm tra, tôi phát hiện chất lỏng này không giống nước. Vì vậy tôi bật dậy và mở đèn. Cảnh tượng trước mắt khiến sắc mặt tôi thay đổi hoàn toàn. Tôi phát hiện trên trần nhà, không biết từ lúc nào, một vài giọt máu đỏ tươi. Từng giọt rơi xuống trên bức tường trắng của tôi. Ngay khi tôi còn đang hoảng hốt, điện thoại của tôi cũng rung lên một cái. Khi tôi mở điện thoại, lại có một tin nhắn đỏ tươi như vậy. Quản lý nhận được yêu cầu hỗ trợ từ cư dân nhà 604. Lập tức đến nhà 604 để thực hiện công tác khử trùng. Dụng cụ khử trùng có ở quầy lễ tân tầng 1. Trong quá trình khử trùng, yêu cầu cư dân rời khỏi nơi ở. Nếu không chịu rời đi, sẽ tiến hành khử trùng cư dân trực tiếp. Số lần khử trùng đã thực hiện, không. Khi nhìn thấy tin này, tôi cảm thấy tóc gáy dựng đứng. Bây giờ, lúc 2 giờ sáng mà đi gõ cửa nhà người khác thật sự không phải đang đùa sao? Nhưng ngay lúc tôi đang do dự, đột nhiên tôi cảm thấy một cơn đau dữ dội ở tay. Trên vòng tay xuất hiện một vòng gai, cắm sâu vào cổ tay tôi. Máu bắt đầu chảy ra. Tôi sợ hãi đến cực độ. Và ngay lúc đó, tôi nhìn thấy màn hình trong phòng khách vốn đã tắt, phản chiếu hình ảnh của tôi. Mặc dù tôi đang cầm tay cố tháo vòng tay, nhưng trên màn hình tôi lại đang cầm một con dao nhọn và cười một cách quái dị. Ngay lập tức tôi cảm thấy như bị ngạt thở. Tôi hiểu rồi, tôi không có cơ hội từ chối. Vì vậy tôi lại cầm điện thoại lên, vội vàng ghi lại một đoạn video, kể lại mọi chuyện vừa xảy ra. Gửi cho cô bạn thân. Nếu như mình chót, cậu nhớ báo cho ba mẹ mình nhé. Mình đã mua bảo hiểm, còn có tiền trong tài khoản của mình nữa. Thôi, coi như tôi không nói gì. Khi tôi cầm theo nước khử trùng và đến tầng 6 lần nữa. May mắn, dọc đường không có chuyện gì kỳ quái xảy ra.
Khi tôi chuẩn bị bấm chuông, không biết từ đâu, một con gió thổi qua và cửa tự động mở. Bên trong tối đen, không giống như có người ở đây. Vì lịch sự, tôi vẫn gõ cửa. Không có ai trả lời. Tôi chỉ có thể hít một hơi sâu và dũng cảm bước tiếp. Có ai không? Tôi là quản lý, đến để khử trùng. Căn phòng vắng lặng. Âm thanh của tôi vang vọng khắp nơi, nhưng mãi không có ai trả lời. Tôi chỉ có thể từng bước tiến vào. Nếu là trong thế giới bình thường, chắc chắn tôi sẽ không dám nửa đêm xâm nhập vào nhà người khác. Nhưng tình huống hiện tại, rõ ràng không phải là thế giới bình thường nữa. Vì kiểu nhà trong khu dân cư đều giống nhau, nên tôi chỉ cần đi đến đúng chỗ. Cầm súng khử trùng trên tay, không biết tại sao, tôi lại đứng trước một cánh cửa. Có âm thanh như thể đang cắn thứ gì đó, liên tục phát ra từ bên trong cửa. Khi tôi mở cửa và nhìn thấy cảnh trong phòng, tôi lập tức bị kinh hoàng. Trong phòng lúc này có 3 người. Cả 3 đều dính đầy máu, và mỗi người đều cầm một đống đồ đỏ tươi trong tay. Họ hoàn toàn không chú ý đến tôi đứng ngoài cửa. Khi tôi nhìn thấy người phụ nữ lớn tuổi nằm trên sàn, trước đây còn rất mạnh mẽ, có sức chiến đấu cực kỳ mạnh mẽ, giờ đây chỉ còn lại nửa thân thể. Lẽ ra, người phụ nữ trên sàn đã không còn sống nữa từ lâu. Nhưng điều không thể ngờ là đột nhiên cậu ta mở mắt và nói: sao còn chưa đến để khử trùng? Với lời nói của người phụ nữ, mọi người trong phòng đều ngẩng đầu lên, đôi mắt nhìn về hướng tôi. Mũi tôi đã có thể ngửi thấy mùi máu tanh ghê tởm. Mùi này, đôi chân tôi cũng bỗng dưng run rẩy. Nhưng tôi không thể chạy. Trước khi cảm giác không khí bị hoàn toàn ngắt đoạn đến gần, tôi cầm lấy bình xịt khử trùng trong tay, xịt mạnh vào trước mặt. Với động tác của tôi, những thứ bị xịt từ bình khử trùng đều biến mất ngay lập tức. Chúng đều bị tiêu diệt. Sau khi bị tiêu diệt, không còn gì sót lại, điện thoại của tôi lại nhận được tin nhắn. Tôi cúi đầu nhìn. Chúc mừng quản lý đã hoàn thành nhiệm vụ khử trùng. Số lần khử trùng tích lũy hiện tại 1. Cho đến khi tôi về nhà, nhìn lên trần nhà vẫn còn vết máu. Lúc này tôi mới thật sự nhận ra, mọi thứ vừa xảy ra chắc chắn không phải là ảo giác của tôi. Bất chấp bây giờ đã khuya rồi, tôi vội vã gọi điện cho bạn thân, kể lại mọi chuyện vừa xảy ra cho cô ấy nghe. Cô ấy không thể tin nổi. Ai từng thuê nhà đều biết, phá hoại tài sản phải bồi thường bao nhiêu. Và chỗ vết máu trên trần nhà kia, rõ ràng không phải chuyện mà người bình thường có thể làm được. Vậy, Cam Tử Tử, bây giờ cậu ổn chứ? Nhìn thấy vẻ lo lắng trên mặt Sang Sang, tôi gật đầu. Dù sao đi nữa, bây giờ tôi là quản lý. Dù có phải làm sạch thật, cậu chắc chắn sẽ là người cuối cùng biết được kết quả, đúng không? Vẫn còn sức để đùa, nhỉ? Lúc này, giọng của Sang Sang cũng nhẹ nhàng hơn một chút. Sau đó cô ấy bắt đầu cùng tôi phân tích. Cô ấy khác tôi. Cô ấy không chỉ là một streamer, mà còn là một blogger chuyên phân tích video. Khả năng tư duy và logic tổng thể của cô ấy rất tốt. Cũng chính vì vậy, tôi mới nghĩ đến việc nhờ cô ấy giúp đỡ ngay từ đầu. Sau một lúc phân tích ngắn, kết luận của chúng tôi là chỉ cần tuân thủ các quy tắc nhiệm vụ. Chỉ cần tuân thủ quy tắc nhiệm vụ là sẽ không gặp vấn đề gì. Nhớ đến gai trên vòng tay và bóng hình xuất hiện trong tivi. Dường như chúng đều đang giám sát tôi hoàn thành nhiệm vụ. Càng hiểu rõ những điều này, tôi lại càng cảm thấy sợ hãi. Mặc dù trong phân tích tâm lý, tôi biết rõ là quản lý tôi rõ ràng rất may mắn. So với những cư dân bình thường, tôi có nhiều cơ hội sống sót hơn. Khi tôi còn đang vui mừng, tim tôi lại nhói lên một cơn đau. Tiếng thông báo quen thuộc lại vang lên. Nhiệm vụ quản lý, vào sáng thứ Hai, 8 giờ sáng. Phát thức ăn tại sảnh tầng 1. Mỗi nhà chỉ được nhận một túi. Thức ăn và bảng điểm danh sẽ để ở quầy lễ tân tầng 1. Lấy xong thuốc phải ghi danh. Sau 12 giờ trưa, thức ăn chưa được nhận, phải bỏ vào thùng rác đỏ ở cổng tòa nhà. Công nhân vệ sinh sẽ xử lý hết. Nhắc nhở cư dân không tham lam. Những kẻ tham lam sẽ không có kết cục tốt. Đúng vậy, tham lam không có kết cục tốt. Lần này tôi nhất định sẽ không quên. Sau khi chứng kiến vụ việc ở phòng 604, tôi đã ngay lập tức thuộc lòng tất cả các quy tắc. Và khi phát vật phẩm,
Tôi cũng cẩn thận hơn rất nhiều. Tôi nhớ trong quy tắc có miêu tả về thịt. Cư dân không bình thường ăn và có thể phục hồi bình thường. Cư dân bình thường tốt nhất không nên ăn. Trong tòa nhà này, chắc chắn vẫn còn nhiều cư dân bình thường. Tôi dĩ nhiên muốn lấy thịt bên trong ra và bỏ đi. Nhưng tôi phát hiện, mỗi khi tôi muốn mở vật phẩm của người khác, lấy thịt bên trong, gai trên vòng tay lại làm tôi đau nhói ở cổ tay. Lúc này, một người đàn ông trung niên, có bộ râu quai nón bước ra từ thang máy. Anh ta đi đến gần tôi, nhìn tôi một chút, rồi mở miệng nói: 602 lấy vũ khí dưới đây. Nghe thấy vậy, tôi vội vã lấy vật phẩm và đưa cho anh ta. Rất nhanh, người đàn ông cầm đồ rồi đi. Lúc này, thời gian đã gần 12 giờ trưa. Tôi kiểm tra lại bảng đăng ký. Đã phát xong cho 19 hộ. Và phòng 604 tôi đã khử trùng hôm qua. Hôm nay cũng không thấy xuất hiện. Tôi nhắn tin trong nhóm. 5 hộ chưa đến lấy đồ. 103, 202, 303, 601 và 604. Trong đó, 604 không trả lời. Những người còn lại dường như rất nhanh đã trả lời. Chúng tôi đủ thức ăn rồi, không cần lấy nữa. Chúng tôi đủ thức ăn rồi, không cần lấy nữa. Chúng tôi đủ thức ăn rồi, không cần lấy nữa. Chúng tôi đủ thức ăn rồi, không cần lấy nữa. Mấy món này đều để trong tủ lạnh. Không sao đâu chứ. Hay là các bạn vẫn đến lấy đi. Lãng phí thì thật tiếc. Nhưng câu trả lời của họ vẫn như cũ, giống như một loại phản hồi được lập trình sẵn. Lúc này tôi cảm thấy có chút nghi ngờ. Liệu họ còn là người bình thường không? Lúc này trong nhóm vẫn có người phát biểu. Nếu họ không lấy, thì chúng ta chia nhau, đỡ lãng phí. Đúng, đúng. Chắc là anh định ăn trộm hết đấy chứ. Các bạn nói gì vậy? Cam Tử Tử không phải là người như thế đâu. Mấy ngày nay cậu ấy làm việc chăm chỉ, vất vả lắm. Tôi thấy cậu ấy rất tốt. Người quản lý này chắc chắn là đồng lõa với ban quản lý. Ban quản lý gửi cái gì vậy? Tôi để vào ngăn đông tủ lạnh, trong lớp bảo quản chân không. Lẽ ra 7 ngày sẽ không hư hỏng. Ngày hôm sau lại hư hết. Đây là cái quái gì vậy? Nhưng tôi vẫn trả lời rằng mỗi hộ chỉ được nhận một phần. Cái dư thừa phải thu hồi. Nhưng họ vẫn không chịu buông tha, tiếp tục cãi nhau. Trước cảnh tượng hỗn loạn này, tôi cũng lời giải thích. Thấy họ vẫn cãi nhau về một chuyện, chứng tỏ họ vẫn là người bình thường. Và ngay lúc này, một cô gái mặc đồ ngủ thở hổn hển đi xuống từ cầu thang. Xin lỗi, tôi là người ở 602. Tôi đến lấy đồ bây giờ. Nghe cô ấy nói vậy, tôi cũng cảm thấy hơi nghi ngờ. 602 không phải vừa mới có người đến lấy rồi sao? Nói rồi tôi đưa danh sách điểm danh cho cô gái đứng đối diện. Nhưng cô ấy lại tỏ ra rất hoang mang. Sao có thể chứ? Tôi sống một mình. Làm sao có thể có người lấy đồ thay tôi được? Chú mèo của tôi còn đang đợi rau tươi mà. Cô gái đối diện có vẻ hơi lo lắng. Tôi cũng đột nhiên nhớ ra, hình như cô ấy cũng là người đến sau cùng ngày hôm qua. 602 là của cô ấy. Vậy có nghĩa là ai đó đã lấy thêm một túi nữa. Lần sau nhớ đến sớm lấy nhé. Bây giờ tôi sẽ đưa cho bạn một phần. Tôi cũng không nhớ rõ mọi người. Lúc này có một người đàn ông đến lấy phần của bạn. Tôi cũng bị anh ta lừa. Muốn nhận diện tất cả mọi người trong thời gian ngắn cũng không phải chuyện dễ dàng. Thế là cô gái đó lấy đi phần đồ. Và lúc này tôi cũng có một linh cảm không lành. Người vừa lấy đồ lúc này, liệu có phải sẽ gặp kết cục giống như chị 604 không? Nhìn những túi đồ còn lại. Theo quy định, cái thừa ra phải bị vứt vào thùng rác. Vì ở đây tuyệt đối không thể xáo phạm quy định. Ban đầu tôi nghĩ sau khi vứt đồ, mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng đột nhiên tôi lại cảm thấy đau nhói ở ngực. Ngay sau đó, tin nhắn quen thuộc lại vang lên. Sao lại có chuyện xảy ra ở tầng 6 nữa vậy? Nhìn thấy tin nhắn này, tôi cũng thấy nổi da gà. Và cảnh tượng ở 604 vẫn còn rõ mồn một trong đầu. Hôm nay lại là tầng 6. Thang máy trong đêm vắng lặng. Chân tôi có chút run rẩy. Rất nhanh, thang máy đến tầng đích. Không biết có phải vì tôi đã chứng kiến cảnh tượng ở 604, có phải vì chứng kiến vụ thảm án nên tôi không còn lo lắng như trước. Hành lang yên tĩnh.
Đèn cảm ứng trong hành lang cũng nhấp nháy. Bỗng nhiên có tiếng gõ cửa khẩn cấp vang lên. Tôi tìm kiếm âm thanh và đi về phía đó, chỉ thấy một người đàn ông đang gõ mạnh vào cửa phòng 602. Khi tôi nhìn kỹ, người đàn ông có râu quai nón. Không phải là người đã lừa tôi lấy đồ của 602 sao? Chắc chắn là anh ta. Lúc này một mắt anh ta đang rỉ máu. Khi thấy tôi xuất hiện, anh ta hơi nghiêng đầu. Sau đó nở một nụ cười kỳ quái. Tôi còn muốn xem. Tôi vẫn chưa thấy rõ anh ta đang làm gì. Tôi vẫn chưa hiểu. Anh ta đang đi về phía tôi. Tôi ngay lập tức căng thẳng, không nói gì thêm. Tôi đã cầm súng khử trùng và chĩa về phía anh ta. Khi tôi xịt thuốc từ súng khử trùng, anh ta, một người đàn ông to lớn, từ từ biến mất. Đinh đong, chúc mừng quản lý đã hoàn thành nhiệm vụ khử trùng. Hiện tại số lần khử trùng tích lũy là 2. Vô tình tôi lại hạ gục cư dân 603. Lúc này cửa phòng 602 rung lên. Cửa mở ra và tôi thấy một cô gái mặc đồ ngủ. Cô ấy nói, chuyện gì thế này? Khi cửa mở, một cô gái trong đồ ngủ xuất hiện. Lúc này tôi cảm thấy hơi ngượng. Cô ấy chắc hẳn đã nhìn thấy tất cả mọi chuyện từ trong phòng. Cô ấy chắc đang nghĩ tôi dùng thuốc gì đặc biệt để giết người đàn ông trong 602. Khi tôi vẫn còn đang nghĩ cách giải thích, cô ấy đã lên tiếng trước. Bạn vừa giết tên quái vật đó phải không? Nghe câu hỏi này, tôi cũng hơi ngạc nhiên. Vậy là cô ấy đã thấy hết rồi. Tôi quyết định nói sự thật với cô ấy. Và từ cô ấy, tôi biết tên cô ấy là Lưu Như Yên. Lúc này tôi mới hiểu ra tại sao người ở 603 lại lấy đồ của cô ấy. Hóa ra là vì anh ta đã luôn theo dõi cô ấy, nên anh ta mới có thể khéo léo lấy được đồ. Sau khi trải qua tất cả, Lưu Như Yên có chút sợ hãi. Cô ấy hỏi, tôi có thể ở lại với bạn đêm nay không? Tôi suy nghĩ một chút rồi trả lời, được, đi theo tôi đi. Nói xong, chúng tôi bước vào thang máy và chuẩn bị xuống dưới. Khi thang máy đến tầng 5, nhưng không dừng lại. Lúc này, điện thoại của tôi lại vang lên thông báo tin nhắn. Quản lý tầng nhận được yêu cầu hỗ trợ từ cư dân. Ngay lập tức đến phòng 404 để tiến hành khử trùng. Dụng cụ khử trùng ở quầy lễ tân tầng 1. Trong quá trình khử trùng, yêu cầu cư dân rời khỏi chỗ ở. Nếu không chịu rời đi, sẽ phải trực tiếp khử trùng cư dân. Số lần khử trùng tích lũy hiện tại 2. Tôi không ngờ, tối nay lại có 2 nhiệm vụ xảy ra. Quả nhiên thang máy đến tầng 4 và dừng lại. Khi tôi mở cửa thang máy, một vệt máu bắn lên mặt tôi. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy một người đàn ông đang quỳ trước mặt tôi. Và đằng sau anh ta, một người phụ nữ đang cầm con dèo bếp. Ngon quá, ngon quá. Tôi muốn ăn nhiều hơn. Còn nữa, còn nữa. Ngay lập tức, người đàn ông lao về phía tôi. Tôi theo bản năng lùi lại, nhưng lại thấy anh ta lao vào Lưu Như Yên. Tôi lập tức dùng chân đá mạnh, đá cô ta bay ra ngoài. Sau đó, tôi rút súng khử trùng lên, không chút do dự. Khi tôi xịt thuốc lên người phụ nữ, cô ta biến mất. Nhưng vệt báo trong thang máy và xác người đàn ông nằm ngoài kia hoàn toàn không biến mất cùng với lớp xịt khử trùng. Như tôi đã nghĩ, vì trong các thử nghiệm trước, tôi phát hiện ra rằng thuốc khử trùng chỉ có tác dụng với những thứ không bình thường. Nếu là cư dân bình thường, súng khử trùng của tôi sẽ không có tác dụng gì cả. Lúc này, tiếng động phát ra từ phòng bên cạnh. Tôi liếc nhìn sang. Âm thanh phát ra từ phòng 402. Nhìn vào thi thể của người đàn ông ở cửa thang máy, trong lòng tôi đột nhiên có một linh cảm xấu. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng cầm súng khử trùng, đưa Lưu Như Yên theo. Sau đó chúng tôi cẩn thận tiến về phía trước. Cửa phòng 402 hoàn toàn mở rộng. Có thể nhìn thấy rõ ràng cảnh tượng trong căn phòng. Chỉ thấy trong phòng, một người đàn ông đang dùng một tay siết cổ một người phụ nữ. Cùng với động tác của anh ta, cơ thể người phụ nữ dần dần bị nhấc lên. Hai chân yếu ớt vung vẫy trên không trung. Vì cổ bị siết chặt, cô ta không thể kêu lên, chỉ có thể không ngừng vật lộn trong không trung. Nhìn cảnh tượng trước mắt, tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Rốt cuộc thứ kia là gì? Lưu Như Yên nói. Lúc này tôi nhìn thấy một hình bóng nhỏ bé từ góc phòng chạy ra. Quái vật bắt nạt mẹ. Tôi sẽ đánh với mày. Cậu bé cầm đồ chơi, không ngừng đánh vào chân người đàn ông.
Sau đó, người đàn ông một tay vứt người phụ nữ ra ngoài. Sau đó, anh ta nhanh chóng nhấc cậu bé lên. Hành động tiếp theo diễn ra quá nhanh. Chỉ thấy miệng người đàn ông bỗng nhiên mở rộng. Anh ta nuốt chửng cậu bé. Ngay sau đó, người phụ nữ bị vứt ra ngoài lập tức đứng dậy và lao về phía con quái vật. Cùng lúc đó rơi xuống tầng dưới, mọi chuyện diễn ra quá nhanh. Tôi hoàn toàn không kịp phản ứng. Lúc này, điện thoại của tôi lại vang lên. Chúc mừng quản lý tầng hoàn thành nhiệm vụ khử trùng. Lần khử trùng tích lũy hiện tại là 3. Lúc này tôi mới hiểu. Con quái vật vừa rồi chính là cư dân của phòng 404. Chúng tôi đều bị cảnh tượng này làm sợ hãi. Lâu không thể bình tĩnh lại. Khi mọi thứ trở lại bình thường, tôi mới nhìn rõ chuyện gì đã xảy ra ở tầng 4. Cửa phòng 401, 402, 403, 404 đều mở toang. Và cư dân bên trong đều bị rớt một cách tàn nhẫn. Và tôi cũng phát hiện, tại sao phòng 404 lại cần tôi đến khử trùng. Trong phòng 404 có rất nhiều vật tư mới mẻ. Những thứ này lẽ ra đã phải bị tôi vứt vào thùng rác đỏ. Nhưng hiện tại chúng lại xuất hiện ở đây. Chắc chắn là người trong phòng 404 đã lén lút xuống dưới nhặt lại những vật tư này. Vậy mà lại dẫn đến tai họa như thế này. Quả thật tham lam luôn phải trả giá. Cuối cùng chúng tôi đã quay lại phòng 504. Trong suốt thời gian này, không có nhiệm vụ nào yêu cầu nữa. Giờ đây tôi đã rõ. Người ở tầng 4 đã chết hết rồi. Giờ chỉ còn lại 501, 503, tôi và Lưu Như Yên. Cam tử, chúng ta sẽ chốt sao? Chết cũng tốt. Dù sao thế giới này cũng vậy thôi. Nhưng tôi không muốn giống như họ. Không đẹp chút nào. Tôi muốn chớt sạch sẽ, dù có chớt cũng phải đẹp. Chúng tôi ra ngoài ban công, nhìn lên mặt trăng. Mặt trăng rất tròn. Nhưng tôi không biết, liệu đây có phải là lần cuối cùng chúng tôi cùng nhìn mặt trăng không? Cam tử, cảm ơn cậu đã đến cứu tôi, giúp tôi giải quyết rắc rối. Sau những gì đã trải qua, chúng ta chắc hẳn đã là bạn rồi, đúng không? Nói câu này, cô ấy nhìn tôi chằm chằm. Đương nhiên rồi, giờ chúng ta chắc chắn là bạn rồi. Thật tuyệt vời. Cậu là người bạn đầu tiên của tôi trong suốt khoảng thời gian này. Cô ấy nói rồi từ từ cúi đầu xuống. Không biết có phải là cảm giác của tôi không, nhưng tôi cảm thấy cô ấy có điều gì đó muốn nói với tôi. Cô ấy đề nghị dùng điện thoại ghi lại ngày chúng ta trở thành bạn bè. Điện thoại tôi không mang, dùng của cậu đi, sau đó gửi cho tôi một bản. Tôi nói được, lúc này trời sắp sáng rồi. Cô ấy cũng quay lại phòng, sau đó tôi cũng gửi video đi. Dù chúng ta có sống hay không, hy vọng mọi người trong khó khăn đừng quên hy vọng. Ngay khi video được gửi đi, lập tức có phản hồi. Kể từ khi ba mẹ tôi gặp tai nạn, tôi đã đóng chặt trái tim mình. Rất lâu rồi, tôi đã gặp phải rất nhiều rắc rối. Thực ra tôi đã quan sát cậu từ lâu rồi. Cậu là người tốt. Cậu khiến tôi cảm thấy sống còn có điều tốt đẹp. Cậu giúp tôi tiêu diệt gã quái vật hay rình rập. Chính cậu đã dạy tôi thế nào là hy vọng. Dù chúng ta chỉ gặp nhau mấy ngày ngắn ngủi, nhưng tôi lại cảm thấy như chúng ta đã quen biết. Rất lâu rồi. Ở nhà cậu vẫn có người đang đợi. Tôi hy vọng cậu sẽ hạnh phúc. Dưới đây là món quà cuối cùng của tôi. Cậu nhất định phải nhớ. Quy tắc của chủ nhà có tổng cộng 9 điều. Điều 8. Quản lý là chìa khóa duy nhất. Khi quản lý trở nên đỏ, giết quản lý, thì các cư dân còn lại có thể an toàn rời khỏi khu nhà. Điều 9. Không ai được phép nói với quản lý. Về quy tắc này, ai xáo phạm sẽ bị xóa sổ. Và từ tối qua, mắt cậu đã trở nên đỏ. Cậu có thể rời đi rồi. Đi nhanh lên. Nếu không bọn họ sẽ rớt cậu. Khi tôi đọc xong tin nhắn này, tôi hoàn toàn không thể tin được. Mắt tôi nhìn trong gương vẫn là đen trắng bình thường. Nhưng ngay sau đó, một âm thanh từ cửa sổ truyền đến, làm tôi hoàn toàn ngây người. Tôi ngẩng đầu lên, một bóng dáng trắng từ cửa sổ rơi xuống. Đó là tín hiệu cuối cùng mà người ấy gửi đến tôi. Và tôi nhất định không thể làm thất vọng người ấy. Nghĩ đến đây, tôi lập tức mở cửa phòng, không quay đầu mà chạy ra ngoài. Và khi tôi chuẩn bị bước vào thang máy, cửa phòng 503 mở ra. Can tử, cậu đi đâu vậy? Đó là giọng của dì Dương mà tôi rất quen thuộc.
Tôi theo phản xạ định trả lời. Tôi nhìn thấy dì Dương cầm một con reo gọt rau trong tay. Tôi xuống dưới phát vật tư. Vật tư đã đến rồi. Tôi vội vàng nói dối. Chỉ là vừa nói xong, cửa phòng 501 mở ra, một nam một nữ bước ra. Giờ còn cần phát vật tư không? Chúng ta không phải đã nhận được thông báo rồi sao? Có thể giải phong ra ngoài rồi à? Nghe đến đây, nhìn vào ba người trước mặt, bước chân tôi bắt đầu lùi lại một chút. Và ngay lúc đó, cửa thang máy mở ra ngay lập tức. Tôi vội vàng muốn bước vào, nhưng bên trong thang máy đầy máu là dì Dương đang cầm rìu. Chồng dì Dương cầm rìu trong tay. Bạn, muốn đi đâu? Khi đó tôi hoàn toàn không nghĩ rằng họ sẽ có ý tốt với tôi. Vậy là đúng rồi. Họ muốn dắt tôi để ra ngoài. Nghĩ đến đây, tôi quay người chạy đi. Nhưng lúc quay lại phải mở cửa phòng, trong khi bên ngoài lại có ông lão cầm rìu. Suy nghĩ một hồi, đôi mắt tôi nhìn thấy lối thoát an toàn bên cạnh thang máy. Lúc này, trong đầu tôi lập tức nhớ tới quy tắc thứ 3. Lên tầng, dù đi thang bộ hay thang máy, đều an toàn. Không nói lời nào, tôi chạy ngay về hướng cầu thang. Tuy nhiên tôi là một cô gái không thích vận động. Và đằng sau tôi là 4 người đang đuổi theo. Trong đó có một người đàn ông cường tráng. Khi họ gần như đã đuổi kịp tôi, có cảm giác như ai đó đẩy tôi một cái. Tôi ngã xuống cầu thang. Trong lúc mơ màng, tôi hình như nhìn thấy một bóng đỏ. Rồi tôi mất đi ý thức. Khi tôi tỉnh dậy, tôi vẫn còn nằm trên cầu thang. Họ đã không đuổi theo tôi nữa. Và họ đã ở lại khu khử trùng. Mãi mãi ở lại đó. Sau đó tôi vội vàng chạy ra ngoài. Cuối cùng tôi đến được cổng khu nhà. Đột nhiên chiếc vòng tay trên cổ tay tôi nóng lên. Sau đó cổng từ từ mở ra. Và chiếc vòng tay cũng biến mất. Ngay khi tôi bước ra ngoài, một đám đông với đèn flash chớp nhoáng xuất hiện. Cam tử, khu nhà đã bị phong tỏa lâu rồi. Không có lực lượng nào có thể mở được. Cậu làm sao ra được vậy? Khu vực này đã xuất hiện trên các trang hát trong 10 ngày rồi. Mọi người đều muốn khám phá. Rốt cuộc trong đó đã xảy ra chuyện gì? Cam tử, bạn của cậu đã đăng video của cậu. Lượt xem đã vượt qua 10 tỷ. Cảm giác của cậu thế nào về điều này? Kịch bản sinh tồn ở khu 10 Engage. Cậu nghĩ ra nó như thế nào? Vô số câu hỏi khiến tôi cảm thấy như bị ngạt thở. Và ngay lúc đó, một số người ăn mặc kỳ quặc, dưới sự theo dõi của máy quay, đang chuẩn bị vào khu. Đây không thể vào đâu. Bên trong thật sự rất nguy hiểm. Tôi cố gắng ngăn cản họ. Nhưng sau khi nghe thấy lời tôi nói, những người đó lại càng vội vàng vào hơn. Các cậu không thể ngăn chúng tôi. Lượt xem tốt như vậy, sao cậu có thể chiếm đoạt một mình? Đúng. Hơn nữa nơi này quá kích thích. Tôi chỉ muốn sống trong một thế giới như thế này. Tôi chỉ có thể nhìn chằm chằm vào cánh cổng khu Yểm Nguyệt. Sau khi hấp thụ đủ cư dân, lại từ từ đóng lại. Theo quan sát của các nhà thiên văn, sắp tới sẽ xuất hiện một hiện tượng nguyệt thực đỏ hiếm có trăm năm mới có một lần.